Musk vừa tung một quả bom hứa hẹn có thể khiến Trump bay màu. Điều gì khiến một tỷ phú từng chi 250 triệu USD cho chiến dịch tranh cử của Trump lại quay lưng công khai chỉ trong một đêm? Tại sao Elon Musk, người nắm trong tay SpaceX, Tesla và cả mạng xã hội X, lại tuyên bố không có tôi, ông đã thua? Và đâu là điểm khởi phát của một cuộc đối đầu đang định hình lại cả chính trường Mỹ? Cuộc chiến bắt đầu không phải bằng tiếng súng, mà bằng một dòng tweet từ năm 2013. Ngày 5 tháng 6 năm 2025, Elon Musk quyết định khai hỏa. Đây là Young YDM và quý vị đang xem phần tiếp theo trong series Cuộc chia tay quyền lực rung chuyển thế giới. Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình tổng hợp thông tin quốc tế nổi bật của chúng tôi. Ngay sau đây là những nội dung chi tiết. Mời quý vị đón xem. 30 ngày lên trầm xuống bổng của Trump và Musk. Ngày 5 tháng 6 năm 2025. Bắt đầu, sự kiện được đánh dấu khi Elon Musk trong lần tấn công đầu tiên nhằm vào Trump giữa một chuỗi phát ngôn kéo dài nhiều ngày nhằm chỉ trích dự luật chính sách chủ chốt của Trump, đã đăng lại một dòng tweet từ năm 2013 của Trump. Trong đó Trump bày tỏ sự không tin nổi và xấu hổ khi Đảng Cộng hòa đồng ý gia hạn trần nợ. Musk chú thích bài đăng lại bằng cụm từ lời nói khôn ngoan nhằm mỉa mai Trump, người vừa tuyên bố hôm thứ Tư rằng điều khoản về trần nợ nên được loại bỏ hoàn toàn khỏi dự luật. Một dự luật sẽ nâng trần nợ trước thời hạn dự kiến rơi vào tháng 8. 12 giờ trưa. Trong buổi họp báo tại phòng bầu dục, Tổng thống Trump lần đầu tiên lên tiếng về những chỉ trích của Elon Musk đối với dự luật của mình. Trump ám chỉ rằng CEO của Tesla phản đối đạo luật, một dự luật tuyệt đẹp, vì Musk khó chịu khi khoản tín dụng thuế cho xe điện đã bị loại bỏ khỏi dự luật. Trump nói thêm rằng ông không chắc liệu mình có còn giữ tình bạn với Musk hay không, đồng thời cáo buộc Musk biết rõ cách vận hành nội bộ của dự luật. Trump cũng gợi ý rằng Musk đang mắc phải thứ mà ông gọi là hội chứng loạn trí vì Trump, một trạng thái mà theo Trump xảy ra khi ai đó rời khỏi chính quyền và quay sang chống đối Tổng thống. 12 giờ 25 trưa, Elon Musk phủ nhận việc ông quay lưng với dự luật chỉ vì khoản tín dụng thuế cho xe điện bị loại bỏ. Ông viết trên Twitter: sai, dự luật này chưa từng được cho tôi xem dù chỉ một lần và nó đã được thông qua trong đêm khuya một cách chóng vánh, đến mức gần như không ai trong Quốc hội kịp đọc. 12 giờ 46 trưa, Elon Musk tuyên bố rằng nếu không có tôi thì Trump đã thua trong cuộc bầu cử. Đảng Dân Chủ đã nắm quyền kiểm soát Hạ viện và Đảng Cộng Hòa chỉ có đa số xích sao hơn tại Thượng viện. Musk cho biết ông đã quyên góp hơn 250 triệu USD cho chiến dịch tranh cử của Trump. Và trong một tweet sau đó, ông cáo buộc Trump vô ơn đến vậy. 2 giờ 37 phút chiều, Trump viết: cách dễ nhất để tiết kiệm tiền trong ngân sách, hàng tỷ và hàng tỷ đô la, là chấm dứt các khoản trợ cấp và hợp đồng chính phủ dành cho Elon. Ông tiếp tục một cách mỉa mai: tôi luôn ngạc nhiên vì Biden lại không làm điều đó. 2 giờ 37 phút chiều, chưa dừng lại, Trump tuyên bố rằng Musk đã bắt đầu gây khó chịu tại Nhà Trắng và ông đã yêu cầu Musk rời đi. Sau đó Musk phát điên lên khi khoản tín dụng thuế cho xe điện bị loại bỏ khỏi dự luật. 2 giờ 48 phút chiều, Musk phản bác, gọi đây là một lời nói dối quá rõ ràng và bày tỏ tiếc nuối rằng Trump lại nói ông bị mời rời đi và tỏ ra tức giận vì chuyện tín dụng thuế xe điện. 3 giờ 10 phút chiều, trên nền tảng X, Musk cáo buộc không đưa ra bằng chứng rằng lý do Nhà Trắng vẫn chưa công bố đầy đủ các hồ sơ Epstein liên quan đến cuộc điều tra của FBI về tài phiệt tai tiếng đã qua đời Jeffrey Epstein là vì Trump có liên quan trong đó. 4 giờ 09 phút chiều, Elon Musk tuyên bố sẽ ngừng vận hành tàu vũ trụ Dragon của SpaceX vốn đang được NASA sử dụng để đưa các phi hành gia lên trạm vũ trụ quốc tế ISS. 4 giờ 11 phút chiều, Musk ủng hộ đề xuất của một người dùng X rằng Trump nên bị luận tội khi trả lời đúng dưới một bài viết với nội dung: Tổng thống với Elon, ai thắng? Tôi cược cho Elon. Trump nên bị luận tội và JD Vance nên thay thế ông ta. 4 giờ 26 phút chiều, Musk cho rằng các mức thuế quan của Trump sẽ kích hoạt một cuộc suy thoái trong nửa cuối năm nay, đánh dấu lập trường công khai cứng rắn hơn sau thời gian dài tỏ ra dè dặt khi bình luận về chính sách thuế quan này. 11 giờ 16 phút tối, Trump giảm nhẹ mức độ căng thẳng trong mâu thuẫn công khai với Musk khi trả lời Politico, nói rằng ồ, không sao đâu. Trong bối cảnh các quan chức Nhà Trắng được cho là đang cố gắng giảm leo thang căng thẳng và sắp xếp một cuộc gọi giữa Musk và Trump. Ngày 6 tháng 6 năm 2025,
0 giờ 30 phút sáng, Elon Musk dường như rút lại lời đe dọa trước đó về việc ngừng vận hành tàu vũ trụ Dragon của SpaceX sau khi một người theo dõi khuyên ông không nên làm vậy. Musk đáp lại, lời khuyên hay, được rồi, chúng tôi sẽ không dừng Dragon. 1 giờ sáng, Musk phát tín hiệu cho thấy ông sẵn sàng hạ nhiệt cuộc đối đầu với Trump sau khi tỷ phú quỹ đầu cơ Bill Ackman, người vừa là đồng minh của Trump, vừa thân thiết với Musk, đăng tweet kêu gọi hai người. Hãy làm hòa vì lợi ích đất nước vĩ đại của chúng ta. Chúng ta mạnh hơn khi đoàn kết thay vì chia rẽ. Musk trả lời ngắn gọn, anh không sai. 4 giờ sáng, Musk tiếp tục đăng lại một bài viết của người theo dõi với nội dung Đảng Cộng Hòa có khả năng sẽ mất quyền kiểm soát Hạ viện vào năm 2026. 4 giờ sáng cùng thời điểm, dù có dấu hiệu hòa giải, Musk vẫn tiếp tục công kích các đồng minh của Trump như Steve Bannon, đồng thời chỉ trích mạnh mẽ dự luật chi tiêu chủ lực của Tổng thống. 7 giờ sáng, cổ phiếu Tesla sau khi lao dốc 14% trước đó giữa lúc diễn ra căng thẳng giữa Musk và Trump, đã tăng khoảng 4,4% trong phiên giao dịch tiền thị trường sáng thứ Sáu, sau khi Musk phát tín hiệu rằng ông sẵn sàng hòa giải với Trump. 8 giờ 17 phút sáng, trong một cuộc phỏng vấn sáng thứ Sáu với ABC News, Trump nói rằng ông không đặc biệt quan tâm đến việc nói chuyện với Musk vào thời điểm này và cáo buộc Musk đã mất trí. 12 giờ 06 phút trưa, một quan chức cấp cao Nhà Trắng nói với Fox rằng Trump đang cân nhắc việc bán chiếc Tesla Model S mà ông đã mua hồi tháng 3, chiếc xe mà ông từng khoe với truyền thông ngay tại lối vào Nhà Trắng như một hành động công khai ủng hộ Musk. Tuy nhiên, New York Times dẫn lời một nguồn tin giấu tên khác trong Nhà Trắng cho biết chiếc xe đó thực tế đã được giao bán. Tính đến chiều thứ Sáu, cuộc đối đầu giữa Musk và Trump dường như đã hạ nhiệt trên công luận và đã xuất hiện một số đồn đoán rằng hai người có thể làm lành trong vài ngày tới. Thứ Bảy, ngày 7 tháng 6. Elon Musk đã xóa tweet ám chỉ Trump có tên trong hồ sơ Epstein và cũng gỡ bỏ bài đăng trước đó ủng hộ việc luận tội Tổng thống. Tuy nhiên, một bài tweet trích dẫn bày tỏ nghi ngờ về mối liên hệ giữa Trump và Epstein vẫn còn tồn tại vào sáng thứ Bảy, cùng với dòng tweet khác, trong đó Musk khẳng định Trump đã thua bầu cử nếu không có sự giúp sức từ ông. Chủ nhật, ngày 8 tháng 6. Musk đăng lại các bài chỉ trích từ Trump và thượng nghị sĩ J.D. Vance nhắm vào người biểu tình tại Los Angeles, bao gồm một bài đăng trên Truth Social của Trump chỉ trích thống đốc California Gavin Newsom và thị trưởng Los Angeles Karen Bass vì đã phản đối việc triển khai vệ binh quốc gia đến khu vực biểu tình. Thứ Tư, ngày 11 tháng 6. Musk viết trên nền tảng X, tôi hối tiếc về một số bài đăng của mình về Tổng thống Donald Trump trong tuần trước. Chúng đã đi quá xa. 11 giờ 50 phút sáng, Trump nói với New York Post, tôi nghĩ việc ông ấy làm vậy là rất tốt khi được hỏi về lời bình luận của Musk, nhưng không nói rõ liệu ông có chấp nhận lời xin lỗi từ tỷ phú này hay không. Trong khi đó, thư ký báo chí Nhà Trắng Karoline Leavitt nói với các phóng viên vào chiều thứ Tư rằng Trump đánh giá cao tuyên bố của Musk. Ngày 28 tháng 6, thứ Bảy. Sau gần 3 tuần đình chiến, căng thẳng lại bùng phát khi Musk công khai chỉ trích dự luật chi tiêu của Trump, gọi gói ngân sách này là hoàn toàn điên rồ và mang tính hủy hoại. Ngày 30 tháng 6, thứ Hai. Musk, vị tỷ phú có tài sản vượt 100 tỷ USD, một lần nữa khơi lại ý tưởng thành lập đảng chính trị mới, đồng thời cam kết sẽ vận động chống lại các thành viên quốc hội từng ủng hộ dự luật chi tiêu nói trên, dù trước đó họ từng ủng hộ chính sách thắt lưng buộc bụng của ông. Ngày 1 tháng 7, thứ Ba. Cuộc đối đầu giữa Musk và Trump tiếp tục leo thang gay gắt. Trump phản ứng lại những chỉ trích của Musk bằng một loạt phát ngôn trên mạng xã hội, kêu gọi cơ quan mà Musk từng đề xuất, Bộ Hiệu quả Chính phủ, DOGS, hãy xem xét nghiêm túc các khoản trợ cấp chính phủ mà các công ty của Musk, bao gồm SpaceX và Tesla, đang nhận. Elon có thể là người được nhận trợ cấp nhiều hơn bất kỳ ai trong lịch sử, với khoảng cách rất xa, và nếu không có trợ cấp, Elon có lẽ sẽ phải đóng cửa công ty và quay về Nam Phi. Trump viết trên nền tảng Truth Social. Trump cũng nói với các phóng viên rằng ông sẽ xem xét khả năng trục xuất Musk, người sinh ra ở Nam Phi và hiện là công dân nhập tịch Mỹ. Musk phản ứng một cách tương đối kiềm chế, nói rằng ông sẽ tạm thời kiềm chế, không leo thang căng thẳng trước khi viết ẩn ý. Vật lý nhìn thấu mọi lời dối trá một cách hoàn hảo. Cổ phiếu Tesla lao dốc hơn 5%,
Khi CEO của công ty va chạm gay gắt với Tổng thống Mỹ, khiến tài sản ròng của Musk bốc hơi khoảng 12 tỷ USD chỉ trong một ngày. Trump tiếp tục đe dọa, tôi không nghĩ ông ta nên chơi trò đó với tôi đâu, và xác nhận rằng Doge sẽ vào cuộc xem xét Musk. Ngày 5 tháng 7, thứ Bảy, Elon Musk chính thức ra mắt đảng chính trị riêng của mình với tên gọi Đảng American Party trên nền tảng X. Động thái này diễn ra sau nhiều ngày Musk đe dọa sẽ thành lập đảng mới giữa lúc các cuộc đàm phán về siêu dự luật Mega Bill của Trump đang căng thẳng. Tuy nhiên, chưa rõ Musk đã đăng ký chính thức đảng này với Ủy ban bầu cử liên bang FEC hay chưa. Ngày 6 tháng 7, Chủ nhật, Trump nói với các phóng viên rằng ý tưởng lập đảng thứ ba của Musk là nực cười, và sau đó viết trên Truth Social rằng ông rất buồn khi chứng kiến Elon Musk hoàn toàn mất kiểm soát, về cơ bản biến thành một tai nạn tàu hỏa trong suốt 5 tuần qua. Ngày 7 tháng 7, thứ Hai, Musk chia sẻ một meme hình chế, gợi ý rằng chính quyền Trump đang che giấu cái gọi là danh sách Epstein, danh sách khách hàng của Jeffrey Epstein, tài phiệt tai tiếng và từng bị kết án tội phạm tình dục. Bài đăng ám chỉ những thông tin mâu thuẫn từ Bộ Tư pháp về việc liệu danh sách đó có tồn tại hay không. Musk nhiều lần tuyên bố vào năm ngoái rằng ông ủng hộ loại bỏ khoản tín dụng thuế cho xe điện EV. Điều này đã làm suy yếu lập luận của Trump, người cho rằng Musk chỉ phản đối siêu dự luật Mega Bill vì nó loại bỏ ưu đãi đó. Tôi nghĩ chúng ta nên loại bỏ mọi khoản tín dụng, Musk nói vào tháng 12 năm ngoái, khi được một phóng viên tại đồi Capitol hỏi liệu ông có ủng hộ việc loại bỏ tín dụng thuế cho xe điện hay không. Theo Politico, phiên bản dự luật đã được Hạ viện thông qua sẽ từng bước loại bỏ khoản tín dụng thuế trị giá 7.500 USD dành cho một số người mua xe điện vào năm 2026. 3,9 nghìn tỷ USD, đó là số tiền mà siêu dự luật Mega Bill của Trump sẽ làm tăng nợ liên bang trong vòng 10 năm tới, theo ước tính của Văn phòng Ngân sách Quốc hội Hoa Kỳ CBO, một cơ quan độc lập phi đảng phái. Từ một dòng tweet mỉa mai, cuộc tranh cãi đã leo thang thành lời đe dọa trục xuất, dừng hỗ trợ NASA và thậm chí là luận tội Tổng thống. Nhưng đó mới chỉ là phần nổi của tảng băng. Khi cả hai bên đều không lùi bước và mọi nút bấm quyền lực từ ngân sách, truyền thông đến mạng xã hội đều được kích hoạt, Elon Musk đã tung ra một cáo buộc khiến cả Washington sững sờ. Đã đến lúc thả quả bom lớn thật sự. Donald Trump có tên trong hồ sơ Epstein. Một câu nói không bằng chứng đi kèm, nhưng đủ sức phá vỡ mọi kịch bản hòa giải. Phải chăng đây là nước cờ cuối cùng của Musk, hay chỉ mới là mở màn cho cuộc thanh trừng chính trị lớn nhất nước Mỹ thời hiện đại? Nếu bạn có trong tay một bí mật có thể phá hủy sự nghiệp của một tổng thống, bạn sẽ làm gì? Giữ nó để mặc cả, đốt nó đi, hay công khai nó trước 100 triệu người theo dõi với chỉ một dòng tweet? Ngày 1 tháng 7 năm 2025, Elon Musk chọn phương án cuối cùng. Không cảnh báo, không bằng chứng, chỉ 6 từ. Donald Trump có tên trong hồ sơ Epstein. Một quả bom chính trị được kích hoạt đúng lúc Washington đang cố gắng hạ nhiệt. Và từ đây, mọi ranh giới giữa chính trị, truyền thông, đạo đức, pháp lý bắt đầu sụp đổ. Vậy Trump có thực sự liên quan đến Jeffrey Epstein? Vì sao Musk tung đòn này ngay lúc siêu dự luật căng thẳng nhất? Và liệu đây là đòn kết liễu hay canh bạc sinh tử của một tỷ phú công nghệ? Trump, Epstein, Musk khi bí mật trở thành vũ khí công khai. Bài viết trên NJ.com cho biết đã từng có thời điểm Trump cảnh báo rằng ông sẽ hủy bỏ toàn bộ các hợp đồng và khoản trợ cấp liên bang dành cho Elon Musk. Ngay sau đó, Musk thả quả bom lớn khi vào tháng 6, ông cáo buộc rằng Tổng thống có tên trong các tài liệu liên quan đến Jeffrey Epstein, tội phạm tình dục đã bị kết án, và tiếp tục nhắc lại hồ sơ Epstein cách đây không lâu. Diễn biến này xảy ra giữa lúc vụ án Epstein một lần nữa trở thành tâm điểm chú ý toàn quốc, sau khi Bộ Tư pháp tuyên bố sẽ không công bố thêm bất kỳ tài liệu nào liên quan đến vụ việc. Trong nhiều tuần qua, Trump đã cố gắng tạo khoảng cách với các tài liệu liên quan đến Epstein, trong khi cơ sở cử tri MAGA của ông lại liên tục yêu cầu công khai toàn bộ hồ sơ. Vụ bê bối lên đến đỉnh điểm vào thứ Tư khi Wall Street Journal công bố một báo cáo chấn động tiết lộ rằng Trump đã được thông báo từ tháng 5 rằng tên ông xuất hiện trong các tài liệu về Epstein. Theo báo cáo của WSJ, Tổng trưởng lý Pam Bondi và cấp phó của bà đã trực tiếp thông báo cho Trump rằng tên ông xuất hiện nhiều lần trong các hồ sơ Epstein. Báo cáo cũng cho biết, Giám đốc FBI Kash Patel
đã nói với một số người thân cận với chính quyền rằng Trump có tên trong các tài liệu này. Trong nhiều tuần, Đảng Dân Chủ và một số thành viên Đảng Cộng Hòa trong Quốc hội đã kêu gọi công khai toàn bộ hồ sơ Epstein. Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson, Đảng Cộng Hòa, bang Louisiana, đã cho các nghị sĩ nghỉ sớm kỳ họp tháng 8 trong tuần này để tránh một cuộc bỏ phiếu quan trọng liên quan đến các tài liệu về Epstein. Vào thứ Tư, một tiểu ban Hạ viện đã bỏ phiếu thông qua việc gửi chat đòi tài liệu đến Bộ Tư pháp, yêu cầu cung cấp các hồ sơ liên quan đến cuộc điều tra buôn người tình dục của Epstein, một chiến thắng mang ý nghĩa chính trị cho Đảng Dân Chủ và một số ít nghị sĩ Cộng Hòa cùng đứng về phía họ. Đảng Dân Chủ đã hoan nghênh hành động này, coi đó là bằng chứng cho thấy nỗ lực thúc đẩy công bố thông tin trong cuộc điều tra Epstein của họ đang ngày càng mạnh mẽ hơn. Ủy ban đã đồng ý bôi đen, Redax, thông tin liên quan đến các nạn nhân. Tuy nhiên, Đảng Dân Chủ đã ngăn chặn thành công một đề xuất từ phía Đảng Cộng Hòa. Đề xuất này yêu cầu chỉ gửi chat đòi đối với những thông tin được coi là đáng tin cậy. Đáng chú ý, cụm từ đáng tin cậy này cũng từng được Trump sử dụng khi ông nói về tiêu chí thông tin nào nên được công bố trong vụ Epstein. Trump và hồ sơ Epstein, chúng ta biết gì khi Elon Musk thả quả bom lớn thực sự? Cuộc ly hôn lộn xộn giữa Tổng thống Donald Trump và tỷ phú Elon Musk đã bước vào giai đoạn hạt nhân vào thứ Năm, khi Musk, từng là bạn và cố vấn của Trump, ra đòn chí mạng. Musk viết trên Twitter, nền tảng X: đã đến lúc thả quả bom lớn thực sự, Donald Trump có tên trong hồ sơ Epstein. Đó mới là lý do thật sự khiến chúng chưa được công bố. Chúc một ngày tốt lành. DJT. NJ.com cho biết Jeffrey Epstein, một tài phiệt tai tiếng từng bị kết án vì tội phạm tình dục và buôn người, đã tự sát trong tù vào năm 2019. Tổng trưởng lý Pam Bondi đã hứa sẽ công bố toàn bộ hồ sơ điều tra, nhưng bà đã trì hoãn và đưa ra nhiều lý do khác nhau để giải thích tại sao thông tin vẫn chưa được công khai. Bondi đã gửi một bức thư cho giám đốc FBI Kash Patel trước khi ông này được phê chuẩn nhậm chức. Trong đó nói rằng bà đã yêu cầu toàn bộ hồ sơ liên quan đến Epstein, nhưng tối muộn thứ Tư, bà nhận được thông báo từ một nguồn tin rằng văn phòng FBI tại New York đang nắm giữ hàng nghìn trang tài liệu chưa được bàn giao. Bondi đã chỉ thị Patel điều tra việc bị nghi là cố tình giữ lại các tài liệu điều tra liên quan đến Epstein. Tuy nhiên, nhiều người coi bức thư này là một chiêu trì hoãn. Bondi đã công bố giai đoạn 1 vào tháng 2, nhưng điều đó chỉ khiến giới MAGA càng yêu cầu nhiều hơn. Nhiều người trong phong trào MAGA là những người theo thuyết âm mưu tin rằng Epstein đã bị sát hại trong tù và rằng các thông tin liên quan đến những tội ác tình dục bị cáo buộc của ông ta đang bị che giấu bởi vì các quan chức cấp cao trong giới chính trị mà họ tin là có liên quan đang giữ bí mật để tự bảo vệ mình. Một số người có ảnh hưởng trong phong trào MAGA đã kêu gọi sa thải Bondi vì bà chưa công bố toàn bộ các hồ sơ. Hiện tại, Musk tuyên bố lý do khiến tất cả hồ sơ chưa được công khai là vì Bondi đang bảo vệ Trump. Trong phần lớn 2 thập kỷ, bắt đầu từ cuối những năm 1980, Jeffrey Epstein và Donald Trump đã bơi trong cùng một hồ bơi xã hội. Họ là hàng xóm tại Florida, họ cùng bay từ LaGuardia đến Palm Beach. Họ tham dự các bữa tiệc tại câu lạc bộ Mar-a-Lago của Trump và ăn tối tại dinh thự ở Manhattan của Epstein, và còn nhiều mối liên hệ khác, như tên của Trump xuất hiện 7 lần trong nhật ký hành khách của các chuyến bay thuộc sở hữu của Epstein. Theo báo cáo, Trump đã bay trên một trong những máy bay của Epstein ít nhất một lần. Chuyến bay được sắp xếp bởi Ghislaine Maxwell, người đã bị kết án năm 2021 vì buôn bán tình dục trẻ vị thành niên và nhiều tội danh khác liên quan đến Epstein. Trump và Epstein từng bị bắt gặp cùng xuất hiện tại các sự kiện xã hội và bị chụp ảnh cùng nhau tại Mar-a-Lago vào các năm 1992, 1997 và 2000. Họ cũng bị chụp hình cùng tại một bữa tiệc của Victoria's Secret vào năm 1997. Đoạn phim từ một bữa tiệc năm 1992 tại Mar-a-Lago cho thấy Trump vui vẻ chào đón Epstein với thái độ thân mật. Trump từng ăn tối tại dinh thự ở Manhattan của Epstein vào năm 2003. Số địa chỉ của Epstein có ghi số điện thoại của Trump và Melania Trump. Vào năm 2002, Trump mô tả Epstein là một người tuyệt vời và rất vui khi ở cùng, đồng thời nhấn mạnh Epstein có sở thích với những phụ nữ xinh đẹp, trong đó có một số còn khá trẻ. Nhưng sau khi Epstein bị bắt vào năm 2019, Trump tuyên bố ông có quen biết Epstein giống như nhiều người khác ở Palm Beach, nhưng hai người đã có mâu thuẫn và không nói chuyện suốt 15 năm qua. Trump phủ nhận việc từng đến đảo tư nhân của Epstein. Theo lời kể, Epstein từng tuyên bố ông là người bạn thân nhất của Trump và biết rõ đời sống tình dục của Trump.
Epstein cũng từng khẳng định rằng lần đầu tiên Melania Trump quan hệ với Donald Trump là trên máy bay của ông ta. Cựu người mẫu Stacey Williams cáo buộc Trump đã sàm sỡ cô trước mặt Epstein vào đầu những năm 1990, mô tả đó là một trò chơi lệch lạc giữa hai người đàn ông. Trump đã phủ nhận cáo buộc này. Một phụ nữ khác, Amy Doris, đã cáo buộc Trump tấn công tình dục và Trump cũng phủ nhận hoàn toàn. Musk không vô tình nói về Epstein, ông tung đòn khi Trump đạt đỉnh thế lực tài khóa với siêu dự luật. Còn bản thân Musk bị đe dọa trục xuất, cắt trợ cấp và công kích cá nhân. Vậy Musk được gì khi tung quả bom Epstein vào lúc căng thẳng với Trump lên đỉnh điểm? Dù không đưa bằng chứng, Musk đánh trúng vào điểm yếu Trump luôn cố né, quan hệ với Epstein. Hiệu ứng truyền thông lan rộng buộc Trump phải phản ứng, mà càng phản ứng càng đào sâu nghi ngờ. Chuyển mình từ thế phòng thủ, vụ Evitas, trợ cấp, sang thế công, định vị Musk là người vạch trần sự thật mà hệ thống đang giấu. Musk mất hàng chục tỷ USD chỉ trong 24 giờ sau khi tung đòn, nhưng đổi lại kết quả là lôi kéo được nhóm anti-establishment, hợp pháp hóa bước đi lập đảng mới American Party, gây chia rẽ nội bộ MAGA. Quả bom Epstein không phải là một cú giận dữ bột phát, mà là đòn chiến lược nhằm tái định hình cán cân quyền lực, biến Musk từ một CEO nổi loạn thành một nhân vật chính trị có khả năng đối đầu trực diện với Trump trên sân khấu quốc gia. Mối tình chính trị giữa Trump và Musk bắt đầu bằng một dự luật, leo thang bằng một dòng tweet, và rồi phá nát mọi vùng cấm của chính trường Mỹ chỉ bằng hai chữ Epstein. Nhưng điều đáng sợ nhất không phải là những lời công kích, mà là sự thật đang dần lộ diện. Trump không còn kiểm soát được MAGA như trước, Musk không chỉ là một CEO công nghệ nữa. Một người có quân đội truyền thông, người kia có hạ tầng vũ trụ, AI, mạng xã hội và một đảng chính trị đang hình thành. Và câu hỏi giờ đây không còn là ai đang công kích ai đang sử dụng chiến thuật gì, mà là ai sẽ kiểm soát nước Mỹ, Nhà Trắng hay thuật toán. Đón xem Young YDM để tiếp tục series về cuộc chia tay quyền lực rúng động thế giới giữa Donald Trump và Elon Musk. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi. Cảm ơn sự đồng hành của quý vị và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật thêm nhiều thông tin thời sự khác. Xin kính chào và tạm biệt quý vị.